正手。 Chào mừng bạn trở lại với kênh Ping Styles. Hôm nay, chúng ta sẽ chứng kiến một trận thư hùng đỉnh cao. Fan Zhendong đối đầu với Yuan Listen. Một cuộc đối đầu nảy lửa và đầy cảm xúc. Nhắc đến Yuan Listen, có lẽ nhiều người vẫn chưa quen thuộc lắm. Trước thềm Olympic Tokyo, anh nổi lên như một ngựa ô đích thực. Liên tiếp đánh bại cả Ma Long, Liang Jingkun và Sang Peng. Sau đó, ban huấn luyện đã phải kiểm chứng thực lực của anh bằng cách cử một tay vượt thuận tay trái khác là Wang Chuqin để đối đầu. Biệt danh chuyên gia kiểm định ngựa ô của Wang Chuqin cũng từ đó mà ra. Trận đấu bắt đầu, cả hai nhanh chóng lao vào một cuộc đôi công nghẹt thở. Tỷ số liên tục giằng co và nhanh chóng cân bằng 4 đều. Yuan Listen bất ngờ tăng tốc với những cú tấn công thuận tay sấm sét. Anh ghi một mạch 3 điểm, vươn lên dẫn trước 7-4. Nhưng Fan Zhendong không phải tay vừa. Dựa vào cú vẩy bóng trái tay và khả năng tấn công 3 quả đầu, anh nhanh chóng bám đuổi tỷ số. Ngay sau đó, Yuan Listen đã có được set point ở tỷ số 18. Tuy nhiên, anh không thể ngờ rằng đây là lúc Fan Zhendong thực sự bùng nổ. Trong các pha đối công, những cú thuận tay của Fan Zhendong sắc như dao găm, liên tục xé toang hàng phòng ngự của Yuan Listen, gỡ hòa thành công 10 đều. Thời khắc quyết định, Fan Zhendong với những cú tấn công thuận tay liên tiếp đã lội ngược dòng trước Yuan Listen, giành chiến thắng set đầu tiên. Bước sang set thứ hai, Yuan Listen sau khi để thua đã tăng cường tấn công. Anh phát huy lợi thế tay trái độc đáo của mình, nhanh chóng vươn lên dẫn 5-0. Nhưng Fan Zhendong vẫn vô cùng bình tĩnh. Anh tận dụng ưu thế thuận tay để ép sân từng bước và nhanh chóng san bằng tỷ số 6 đều. Kể từ đó, hai bên lại rơi vào thế giằng co, tỷ số bám đuổi nhau xít sao cho đến tận 12 đều. Thời khắc bản lĩnh, Yuan Listen đã thể hiện đúng phẩm chất của một ngựa ô. Anh quyết đoán kết hợp tấn công cả thuận tay và trái tay, ghi liền 2 điểm và giành chiến thắng nghẹt thở 14-12 trong set này. Tỷ số trận đấu được cân bằng 1-1. Dù gì thì một người có thể thắng được Ma Long, thực lực chắc chắn không thể xem thường. Set thứ 3, Fan Zhendong nhanh chóng lấy lại phong độ. Ngay từ đầu, anh đã dùng những cú tấn công trái tay để dẫn 3-0. Sau một loạt cú thuận tay uy lực, anh bất ngờ tung ra một cú cắt bóng khiến đối thủ không kịp trở tay. Khoảnh khắc xuất thần này không chỉ làm rối loạn nhịp điệu của Yuan Listen mà còn thắp lên ngọn lửa chiến đấu của chính Fan Zhendong. Ngay sau đó, anh thừa thắng xông lên, ghi thêm 3 điểm nữa, dẫn trước một khoảng cách an toàn 6-0. Mặc dù Yuan Listen đã cố gắng phản công, nhưng trước một Fan Zhendong đang hừng hực khí thế, anh chỉ ghi được vỏn vẹn 1 điểm. Cuối cùng, Fan Zhendong thắng set này với tỷ số cách biệt 11-1. Tỷ số trận đấu được nâng lên 2-1. Set thứ tư, Fan Zhendong tiếp tục duy trì phong độ tốt, nhanh chóng dẫn trước 3-0. Tuy nhiên, Yuan Listen đã kịp thời điều chỉnh và nhanh chóng gỡ hòa.
Trình độ của cả hai là tương đương. Trận đấu một lần nữa lại rơi vào thế giằng co. Tỷ số bám đuổi quyết liệt cho đến 9 đều. Thời điểm quyết định, Yuan Lyson sử dụng các cú tấn công thuận tay liên tục để kéo Fan Zhendong ra khỏi vị trí thuận lợi và vươn lên có set point trước ở tỷ số 19. Và cuối cùng, với một cú tấn công thuận tay sắc bén, anh đã giành chiến thắng 11-9 trong set này. Tỷ số trận đấu lúc này là 2-2. Trận đấu phải bước vào set quyết định. Set 5 được xem là trận chiến sinh tử. Cả hai đều quyết tâm giành chiến thắng. Họ bung hết sức ngay từ đầu. Tỷ số tiếp tục bám đuổi nhau đến 4 đều. Sau đó, Fan Zhendong đã bùng nổ mạnh mẽ. Với sự kết hợp hoàn hảo giữa thuận tay và trái tay, anh liên tục điều động đối thủ trong các pha đối công, tạo ra khoảng cách 8-5. Do Fan Zhendong có ưu thế rõ rệt trong các pha đối công, anh nhanh chóng có được match point. Và cuối cùng, anh đã kết thúc set quyết định bằng những cú tấn công thuận tay liên tiếp, giành chiến thắng chung cuộc 3-2 trước Yuan Lyson. Một chiến thắng vô cùng xứng đáng.